Đây là lý do ngành nông nghiệp Israel đứng đầu thế giới. Bạn chắc chắn sẽ nể phục cách làm nông nghiệp của người Israel sau khi xem xong video này. Từ tưới nhỏ giọt đến thuốc bảo vệ thực vật sinh học, một cuộc cách mạng nông nghiệp Israel đưa nền nông nghiệp nước này đứng đầu thế giới. Cho đến nay, chưa từng có một quốc gia nào có điều kiện canh tác nông nghiệp khó khăn có thể đóng góp các thành tựu để thay đổi bộ mặt nền nông nghiệp thế giới tốt hơn nông nghiệp Israel. 8 phút video này sẽ mang đến cho bạn thông tin thú vị về 10 bước tiến thay đổi nông nghiệp thế giới của Israel. Hãy xem đến cuối để biết đó là những cách nào nhé. Và đừng quên ấn vào nút đăng ký kênh ủng hộ Nông nghiệp 4 nữa. 1. Công nghệ tưới nhỏ giọt. Có lẽ không thành tựu nào có được sự ảnh hưởng to lớn đến nền nông nghiệp Israel cũng như cả thế giới như phát minh này. Khái niệm tưới nhỏ giọt đã có từ trước khi nhà nước Israel ra đời, nhưng nó thực sự trở thành cuộc cách mạng với sự phát hiện của kỹ sư tài nguyên nước Israel Simcha Plus. Người tình cờ phát hiện ra rằng sự nhỏ giọt chậm và đều đặn dẫn đến khả năng kích thích tăng trưởng đáng kể trên thực vật. Từ phát hiện trên, ông đã chế tạo ra một loại ống dẫn nước có các đầu tưới từ từ, nhỏ từng giọt nước theo tỷ lệ tối ưu cho từng loại cây trồng. 2. Kén tồn trữ lương thực. Người Israel đã thiết kế sản phẩm kén tồn trữ lương thực nhằm đưa ra một giải pháp đơn giản, rẻ tiền cho các nông dân châu Á và châu Phi để tồn trữ lương thực sau khi thu hoạch một cách hiệu quả nhất. Sản phẩm này chỉ đơn giản là một chiếc túi khổng lồ, được thiết kế bởi giáo sư công nghệ thực phẩm quốc tế Shlomo Navarro, giúp lương thực tránh được việc tiếp xúc với không khí và độ ẩm. Với các phương pháp tồn trữ lương thực truyền thống, 50% lượng ngũ cốc thu hoạch được và 100% sản lượng đậu bị tổn thất là do côn trùng và nấm mốc. Tại các quốc gia đang phát triển, nông dân chỉ tồn trữ lương thực họ thu hoạch được bằng các phương tiện thô sơ như giỏ, bồ, túi, bao tải, những thứ không thể bảo vệ lương thực của họ thoát khỏi sự đói khát của côn trùng và các tác nhân gây hại từ bên ngoài. Và sản phẩm kén tồn trữ lương thực sinh ra là để giải quyết các vấn đề đó, đặc biệt là sức nóng và độ ẩm cao. Bạn nghĩ kén tồn trữ thực phẩm có hiệu quả khi mang về Việt Nam không? Hãy bình luận xuống dưới suy nghĩ của bạn nhé! 3. Kiểm soát côn trùng theo phương pháp sinh học. Các kỹ sư nông nghiệp Israel đã lai tạo ra các giống côn trùng có ích nhằm giải quyết vấn đề kiểm soát sâu bệnh, tuân theo các nguyên lý sinh thái học tự nhiên. Đồng thời họ cũng lai tạo các giống côn trùng chuyên biệt như giống ong vò vẽ, chuyên thực hiện thụ phấn tự nhiên trong môi trường nhà kính. Theo tiến sĩ Simon Steinberg, việc sử dụng giống nhện kích thước chỉ dài 2mm, hình quả lê màu cam hiện đang là giải pháp hiệu quả nhất để kiểm soát tình trạng bọ ký sinh trên cây trồng. Kể cả các loại bọ tàn phá cây trồng nông nghiệp rất khó bị loại trừ bằng các phương pháp hóa học. Ông cũng cho biết, tại Israel, các sản phẩm sinh học đã cho phép nông dân giảm việc sử dụng thuốc trừ sâu hóa học đi 75% trong canh tác. 4. Công nghệ chăn nuôi bò sữa công nghiệp. Israel là quốc gia đã phát triển các công nghệ chăn nuôi bò sữa tập trung theo quy mô công nghiệp đầu tiên trên thế giới. Đây là những hệ thống cho phép người chăn nuôi có thể quản lý, theo dõi, giám sát và cho ăn đàn gia súc tập trung thông qua các thiết bị máy tính. Bởi vậy, sản lượng bò sữa của quốc gia này cũng thường xuyên đứng top các nước trong khu vực. 5. Nông nghiệp trực tuyến. Đó là hệ thống kiến thức nông nghiệp trực tuyến. Đây là một hệ thống tương tác trực tuyến trên toàn cầu. Nó liên kết kho dữ liệu về kiến thức nông nghiệp, các chuyên gia và nông dân để giải quyết bất cứ một vấn đề gì trong nông nghiệp. Mọi nông dân giờ đây có thể truy cập vào hệ thống này, học hỏi các kiến thức, kinh nghiệm và yêu cầu sự giúp đỡ, tư vấn phương pháp, giải pháp nông nghiệp từ các chuyên gia hàng đầu, các nhà sản xuất nông nghiệp chuyên nghiệp về vấn đề của họ. 6. Giống khoai tây có thể trồng được ở những nơi khắc nghiệt. Phải mất gần 30 năm nghiên cứu, giáo sư David Levy của Đại học Hebrew mới lai tạo được giống khoai tây có thể phát triển mạnh trong khí hậu nóng, khô và có thể được tưới bằng nước mặn. Đây là giải pháp trồng trọt vô cùng hiệu quả và mang lại lối thoát cho việc canh tác tại các vùng cát sa mạc, ven biển. Khoai tây là một trong những nguồn lương thực chính của hàng triệu người trên thế giới, nhưng trước đây, người ta không thể trồng được một củ khoai tây nào trong các vùng sa mạc như Trung Đông. Bây giờ nông dân ở các khu vực này có thể phát triển khoai tây là một loại cây trồng đem lại lợi ích kinh tế lớn. 7. Công nghệ bảo vệ thực vật thân thiện với môi trường. Để giải quyết vấn đề bảo vệ thực vật mà vẫn thân thiện với môi trường, họ đã phát triển và thương mại hóa các sản phẩm thuốc diệt cỏ chậm phát tán vào đất và thuốc trừ sâu không gây tổn hại cho côn trùng có ích. Các túi thuốc diệt cỏ có tính chất vật lý giống đất sét, mang điện tích âm để cho phép phát tán vào đất chậm và có thể kiểm soát, làm giảm thẩm thấu vào các lớp đất sâu hơn trong khi vẫn duy trì tác động diệt cỏ trên lớp đất bề mặt. Điều này làm tăng hiệu quả diệt cỏ và giảm liều lượng cần thiết. Với thuốc trừ sâu, các kỹ sư Israel chế tạo ra các loại thuốc đặc chủng chỉ tác động đến một hoặc một số loài sâu bệnh, trong khi đó không có tác dụng đến các loài khác.
Điều này làm giảm tác động của thuốc trừ sâu đến các côn trùng có ích, đảm bảo đa dạng sinh học và bảo vệ môi trường. 8. Nuôi cá trong sa mạc. Nông nghiệp 4.0 đã từng có hẳn một video về công nghệ nuôi cá trên sa mạc tuyệt vời của Israel. Bạn có thể ấn vào kênh để tìm xem nhé. Còn sau đây thì mình chỉ giới thiệu sơ lược về công nghệ này thôi. Rất nhiều quốc gia đang đau đầu vì muốn phát triển nguồn cung cấp cá trong nước, nhưng điều kiện về diện tích nuôi trồng lại bị giới hạn bởi điều kiện tự nhiên và nguồn nước. Những lo lắng đó có thể được giải quyết với một công nghệ của nông nghiệp Israel khi cho phép cá có thể được nuôi tại hầu như bất cứ nơi nào, thậm chí ngay cả trong sa mạc. Đó là hệ thống GFA, Grow Fish Anywhere. Hệ thống nuôi cá này là một khu vực nuôi cá được khép kín và có thể đặt ở bất cứ đâu, không phụ thuộc vào các điều kiện về điện, nguồn nước cũng như môi trường bên ngoài. Nó cho phép loại bỏ các vấn đề về làm sạch môi trường trong nuôi cá thông thường và không phụ thuộc vào nguồn nước sẵn có. Đặc biệt, hệ thống sử dụng các vi khuẩn được phát triển làm sạch bể nuôi cũng như mầm bệnh ở cá, khiến cho hầu như không có chất thải trong ao nuôi và không cần thay nước. 9. Nhân giống cá chép châu Phi. Nửa thế kỷ trước, trong khu vực hồ Victoria, cá chép châu Phi là một phần quan trọng trong chế độ ăn uống của người dân Uganda gần đó. Nhưng khi cá rô sông Nin xâm nhập được vào hồ, nó đã cạnh tranh và tàn sát hầu hết các loài cá trong hồ, kể cả cá chép châu Phi. Cư dân xung quanh đó không có dụng cụ cũng như kỹ thuật đánh bắt cá rô sông Nin, cũng như không có kỹ thuật nhân giống và nuôi cá, nên đã xảy ra tình trạng thiếu hụt thực phẩm trầm trọng. Từ đó, chế độ dinh dưỡng của cư dân bị suy giảm, các vấn đề sức khỏe đã xảy ra. Để giải quyết vấn đề thiếu hụt nguồn cung, giáo sư Bjorta Simon của Đại học Hebrew đã thực hiện một dự án kéo dài nhiều năm để giúp đỡ các gia đình châu Phi. Nhóm nghiên cứu của bà đã áp dụng các kỹ thuật nhân giống, lai tạo cũng như nuôi trồng được phát triển qua nhiều năm cho người nuôi Israel để giải quyết vấn đề này. Qua nhiều năm, dự án đã mang lại sự thay đổi to lớn cho Uganda. Không chỉ nhân giống được các loại cá chép châu Phi để nuôi tại các trang trại cá Uganda, mà nó còn cung cấp các khóa đào tạo về làm thế nào để khai thác và nuôi trồng giống cá này với quy mô nhỏ. Bây giờ trẻ em địa phương có một nguồn cung cấp dồi dào protein cùng với trái cây và rau quả của họ. Vấn đề dinh dưỡng đã căn bản được giải quyết. 10. Hạt giống chất lượng cao cho vụ mùa bội thu. Tại Đại học Hebrew, các nhà khoa học nông nghiệp Israel, Ilan Sela và Hemdi Rabinovich đã phát triển công nghệ cho phép cấy ghép vật liệu di truyền vào hạt giống mà không sửa đổi cấu trúc DNA gốc của chúng. Phương pháp này đảm bảo cho việc nâng cao chất lượng hạt giống cây trồng ngay trước khi chúng được gieo trồng. Với công nghệ này, các nhà khoa học có thể đưa ra các đặc tính về kháng sâu bệnh, tăng cường các đặc điểm thích nghi với thổ nhưỡng và khí hậu vào các hạt giống để nâng cao chất lượng cây trồng về sau. Công nghệ này mở ra các cơ hội cho việc phát triển các giống cây chuyên biệt cho từng vùng khí hậu, thổ nhưỡng nhằm tối đa hóa năng suất, đảm bảo chất lượng. Điều này mang đến cơ hội cho các quốc gia đang phát triển trong việc nâng cao năng suất và chất lượng cho các sản phẩm nông nghiệp Israel, đảm bảo an ninh lương thực và tạo ra lợi thế cạnh tranh. Nông nghiệp Israel có nhiều điều để Việt Nam tham khảo. Đó là một nền nông nghiệp xanh, sạch, bền vững. Bạn nghĩ trong 10 ý tưởng phát triển nông nghiệp vừa rồi, cái nào phù hợp để ứng dụng ở Việt Nam nhất? Hãy bình luận ý kiến của bạn xuống dưới video để chúng ta cùng bàn luận nhé. Đừng quên đăng ký kênh để nhận thêm được nhiều video hữu ích từ Nông nghiệp 4.0. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.